Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 64, sau khi Mục Trần phát hiện ra kẻ giật dây phía sau Long Ma Cung là Cơ Huyền thì phải lập tức giật mình. Còn Cơ Huyền, sau khi sắp xếp xong mọi thứ, hắn một mình bước về phía trước, nơi kẻ quyền lực nhất đang ngồi, thanh âm vang lên nói: "Cục diện vụ cốc đã định, ngài muốn bọn chúng có kết cục như thế nào?" Nghe vậy, người kia chỉ lạnh lùng ra lệnh cho Cơ Huyền hãy tự mình sắp xếp, ông muốn hắn phải diệt sạch toàn bộ đám người ở đây. Cùng lúc này thì ở tại sâu trong vụ cốc, mắt xích ma trận của Ngô Giáp thì ngày càng dày đặc và chằng chịt hơn. Ở bên trong một quả cầu ma trận, lúc này sau một hồi bị bắt lại, Tô Huyên đã dần kiệt sức, xung quanh người cô ta đang bị một luồng xương đen bao phủ. Cùng lúc này, Ngô Giáp thì đang chú ý tới Lạc Ly, thanh âm hắn ta vang lên nói: "Người không thoát được đâu." Dứt lời, hắn ta liền vung hai tay, tiếng đàn kinh người lập tức bạo phát, bao phủ khắp rừng. Nhất thời, từ mặt đất công kích lập tức phóng ra. Thấy vậy, Lạc Ly vung kiếm liền chém tan từng đạo công kích đang ập về phía mình, đồng thời trên miệng quát: "Ai nói ta muốn chạy? Trong vòng 3 giây, ta sẽ phá tan trận pháp của ngươi." Dứt lời, nàng từ từ bước tới, đồng thời từng luồng ánh sáng từ người nàng bạo phát ra, lập tức thiêu đốt toàn bộ đám giỏi bọ từ trận pháp. Tiếp theo, thân hình phóng đi, nàng một đường quét tan tất cả hướng về phía Ngô Giáp đang ngồi trên đỉnh núi cao mà lao tới. Cùng lúc đó, ở phía Lâm Tranh, cuộc chiến cũng đang diễn ra hết sức quyết liệt. Trong tình thế cùng đường, mấy tên của Long Ma Cung liền tấn công cuồng bạo. Vừa tấn công, hắn ta vừa khoái chí nói: Ra, vẫn đánh được, tiếp tục đi." Dứt lời, lại một lần nữa công kích như vụ bão bổ xuống. Cùng lúc đó, đồng đội của Lâm Tranh cũng đang giao chiến với đám người Long Ma Cung hết sức quyết liệt, càng đánh, năng lượng càng bùng nổ mãnh liệt hơn. Thế vậy, vừa đánh, hai đồng đội của Lâm Tranh vừa khinh thường hai tên kia nói: "Hai vị mặc dù dũng cảm, trí khôn lại hơi khiếm khuyết." Dứt lời, ba người liên hội lại. Ngay sau đó, cả ba liền cùng nhau phối hợp tung ra một đòn công kích kinh người về phía hai tên Ma Long Cung. Nhất thời bị trúng chiêu, hai tên Ma Long cũng liền bị chấn bay xuống dưới. Sau đó, hai tên đó bị ba người Lâm Tranh tấn công dữ dội. Thế nhưng đang trong lúc ba người vây lấy hai tên Long Ma Cung thì đột nhiên Ma Long Tử lại từ đâu xuất hiện tấn công ngược lại. Vừa đánh, hắn ta vừa nói: "Bắc Thương Linh Viện tự xưng chính nghĩa, vậy thì bây giờ muốn 4 đánh 3 hay là 1 chọn 1?" Dứt lời, Ma Long Tử liền lao thẳng về phía mấy người Lâm Tranh công kích mãnh liệt, từng luồng sát khí không ngừng bùng nổ dữ dội. Ngay lập tức tình thế đảo chiều, đám người Lâm Tranh phải rơi vào tình thế chống đỡ trước những đợt công kích dữ dội từ đối thủ. Cùng lúc này thì Mục Trần sau khi phát hiện ra kẻ đứng sau giật dây mọi chuyện thì không khỏi kinh ngạc. Tuy nhiên, anh ấy cũng rất nhanh tiến hành khu trừ độc tố cho hai người đồng đội của mình. Nương theo hỏa diễm đi vào, độc tố cũng dần biến mất. Rốt cuộc thì sau một hồi, Mục Trần cũng thành công cứu được Thẩm Thương Sinh. Ngay lập tức, Thẩm Thương Sinh ngồi dậy rồi bắt đầu vận khí khôi phục năng lượng sau khi bị độc tố ăn mòn lúc trước. Tiếp theo, Mục Trần cũng liền tiến hành khu trừ độc tố cho Lý Huyền Thông. Khi hỏa diễm đi vào, độc tố lập tức được đẩy lùi. Thế nhưng lần này, do bị trúng độc nặng hơn, Lý Huyền Thông cũng phải chịu những cơn đau dữ dội không ngừng ập tới, khiến hắn phải cắn răng chịu đựng. Sau một hồi chịu đựng, rốt cuộc Lý Huyền Thông cũng có thể loại bỏ hoàn toàn độc tố trên người và bắt đầu tọa thiền khôi phục năng lượng. Đến đây, khi cả hai đã bắt đầu tọa thiền khôi phục, Mục Trần nhìn bất tử hỏa sắp tắt và tự nhủ: xem thử có thể thu nó vào người được không. Dứt lời, Mục Trần vận lực, anh ấy liền thuận lợi đưa bất tử hỏa vào khí hải để thần phách nắm giữ. Tiếp đó, Mục Trần nhìn khối dịch độc đen lấp lánh vừa bị trục xuất khỏi cơ thể hai người, đồng hành lẩm bẩm: nếu ta cũng phong ấn long ma độc trong này, có lẽ độc sẽ chỉ càng thêm nguy hiểm. Dứt lời, Mục Trần đưa ngón tay đã có sẵn hắc thần lôi độc vào khối dịch để hút lấy long ma độc. Khi thử nghiệm bằng một cái quẹt tay vào vách đá, ngón tay hắn liền phóng ra, công kích tạo ra một rãnh sâu hun hút với sức ăn mòn đáng sợ. Đúng lúc đó, một tiếng nổ lớn vang lên, linh lực hùng hậu từ Trầm Thương Sinh và Lý Huyền Thông bùng phát, làm xung chuyển sơn cốc. Thấy vậy, Mục Trần mỉm cười chúc mừng khi thấy hai người đã khôi phục trạng thái đỉnh cao. Sau khi nhận lời cảm ơn ngắn gọn nhưng đầy sức nặng từ hai người, Mục Trần hỏi: cả hai đã khôi phục, chúng ta đi thôi. Gần đó, sau một hồi phá trận, Lạc Ly rốt cuộc cũng đi tới được nơi Tô Huyên đang gặp phải nguy hiểm, ngay lập tức nàng liền lao tới. Chớp mắt, Lạc Ly đã một kiếm chém tan toàn bộ đám giỏi bọ đang bao vây lấy Tô Huyên. Thế nhưng Tô Huyên lúc này đã bị ma trận hút cạn kiệt sinh lực. Ngay khi cứu được Tô Huyên thì ở phía xa, hai bóng người như tia chớp đã lao về phía Lạc Ly và tấn công cô ấy cùng Tô Huyên. Thấy thế kiếm trong tay Lạc Ly lập tức vung lên, đón đỡ công kích chuẩn bị ập tới. Đến đây thì hết tập 65 Đại Chúa Tể. Liệu rằng tập 66 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!